Các anh em, các cậu từng gặp loại này khi còn đi học. Chỉ là cô gái mỗi ngày chơi với con trai thôi sao? Tôi đã gặp rồi. Và anh ấy là người yêu thời thơ ấu của tôi. Dây Hồng, có phải bạn lại ăn trộm cay của tôi không? Anh nói nhảm, tôi không có, tôi nói nhảm. Mở miệng ra đi. Để tôi xem bên trong miệng anh có gì. Này, đừng lại đây. Nếu anh dám đến đây, tôi sẽ về nhà nói với mẹ anh. Này, anh đang đe dọa tôi đấy. Vậy thì phải trả lại cho tôi. Tôi không muốn. Đó là sự kiêu ngạo của tôi. Năm đó tôi quen biết chú Tuyết Hồng năm thứ 9. Chúng tôi là hai người nổi tiếng nhất lớp. Luôn có người nói chúng ta là một đôi. Nhưng mỗi lần như vậy, anh ấy luôn nói rất khinh thường. Tôi và anh ấy là một đôi. Con lợn đó có thể lên cây. Thường là lúc này, tôi sẽ tỏ ra rất tức giận. Nói tôi cũng không coi trọng bạn. Nhưng thực ra trong lòng tôi vẫn còn một chút cảm giác nhỏ khác nhau. Nhưng lúc đó tôi cũng không biết cảm giác này có thể gọi là giữa nam và nữ không. Loại này thích cứ giữ trong lòng, thành thật cũng không nói ra. Cho đến khi vừa kết thúc, nhà họ chuyển ra ngoài rồi. Anh ấy cũng đã thay đổi phương thức liên lạc mới. Cả hai chúng ta thậm chí không nói một lời tạm biệt. Những ngày vừa mới bắt đầu học đại học, cô giáo tôi một mình ở trong phòng ngủ chơi tình dục. Bóng ma tình nữ. Tôi đã nghĩ chơi một mình thật là chán quá. Tôi đã nghĩ, này, trong trường có cái nào để chơi không? Có thể thành lập một đội hay gì đó. Vì vậy, tôi đã hỏi một câu trong nhóm lớn của trường. Trong nhóm chúng ta có ai chơi với hồn ma của thiến nữ không? Cùng nhau thành lập đội chơi đi. Cậu không ngờ lại có người trả lời tớ. Gửi tin nhắn riêng cho tôi. Xin chào, tôi chơi giao nữ, bạn chơi gì vậy? Tôi chơi nam muội. Vậy hai chúng ta đóng vai trò gì? Giống như trong thành phố tràn ngập nụ cười. Này, bạn đã xem chưa? Ồ, tôi đã nghe về điều đó. Sony và khiêm tốn phải không? Đúng, tôi thích cuốn tiểu thuyết này. Hai chúng ta cũng là có duyên. Thêm một người bạn chơi game cùng nhau nhé. ID trò chơi của bạn tên là gì? Tên tôi là Bạch Tuyết. Cô tên gì? Tôi là Anh Hồng, thích ăn kẹo. Rất vui được gặp. Những ngày sau đó, hai chúng ta cùng nhau chạy thẻ nhập cảnh nhiệm vụ. Để hoàn thành nhiệm vụ, chúng tôi tạo ra hiệu quả trong trò chơi. Anh ấy luôn chê tôi tháo tác chậm, thường chỉ huy tôi. Này, bạn có thể nhanh chóng theo kịp đầu ra của tôi không? Này, không phải là bạn cứ có kỉnh như vậy, lên đó là làm gì? Vậy thì sao? Nhanh lên. Tôi thì thầm trong lòng. Tính cách nhỏ bé này, giọng điệu nhỏ bé này, sao lại giống ai vậy? Sau khi chơi cùng nhau lâu rồi, tôi phát hiện ra tính cách của anh ta thật ra rất giống với Chu Tuyết Hồng. Tất cả đều là loại tính khí đó hơi khô, nhưng tính cách rất tốt, cô gái có thể nói đùa. Một ngày nào đó, chủ nhóm của nhóm trò chơi cùng trường của nhà chúng tôi nói muốn tìm thời gian tổ chức bữa tối ngoại tuyến. Tôi không muốn đi. Tôi sợ. Kết của anh ta chủ động nói anh ta đăng ký hỏi tôi có đi không. Tôi nghĩ, ôi thôi nào. Vậy tôi cũng bảo nhé. Tôi muốn xem đối tác trò chơi này của tôi trông như thế nào. Khi đến bữa tiệc, tôi đẩy cửa ra, nhìn thấy một bóng người quen thuộc ngay trước mặt tôi. Chu Tuyết đỏ trắng băng. Sao anh lại ở đây? Khoảnh khắc đó, mọi người trong phòng đều yên lặng. 2 giây sau, âm thanh bùng nổ thành một bầu không khí khổng lồ. Chúng ta giải thích thế nào cũng vô dụng. Xấu hổ đứng tại chỗ gãi đầu. Sau trận chiến quyết định, chúng tôi còn tìm một chỗ riêng để ăn cơm nói chuyện. Không phải anh về quê rồi sao? Đây là quê tôi. Bạch đang ở đây. Bạn mới là người ngoài, bạn nói như vậy có vẻ như... Vâng, hình như tôi mới là người ngoài. Sao cậu lại thi đến đây? Ôi, lúc đó tôi vừa thi không tốt.
Vâng, và tôi muốn tìm ai đó ở đây. Cô vẫn còn quen ai ở đây? Ai? Bạn, tôi, đúng vậy. Ý bạn là bạn đến thành phố của tôi? Đến tìm tôi? Chỉ là tôi không ngờ chúng ta vẫn chưa gặp nhau trong thực tế. Gặp nhau lần đầu trong game. Nhân tiện, bạn bắt đầu chơi trò chơi này khi nào? Trước đây thấy cậu không có hứng thú với trò chơi hay gì đó. Tôi nhìn rồi mỉm cười rất đẹp. Thấy thú vị nên đến chơi. Chỉ thế thôi. Chỉ thế thôi. Ngày đó bạn cũ gặp lại, làm cả hai chúng tôi đều cảm thấy rất ngạc nhiên. Thật sự không tìm được chủ đề dư thừa. Cứ nói về quá khứ. Ông Bạch, ông còn nhớ năm thứ 2 trung học không? Lần chúng ta bị đùa à? Tất nhiên là nhớ rồi. Lần đó không phải ai cũng là ó. Làm bạn không vui sao? Người không vui thì đến đánh ta. Kết quả là âm thanh sau khi họ thức dậy còn lớn hơn. Cô càng không vui. Ai bảo lúc đó bạn không đứng ra giúp tôi nói chuyện? Cô không biết tôi có ý đó. Tôi không cảm thấy mối quan hệ giữa chúng ta. Họ thích nói gì thì nói. Quan hệ giữa chúng ta là gì? Khoảnh khắc đó tôi phát hiện, ông ấy nhìn vào mắt tôi rất nghiêm túc. Và tôi bắt đầu nhận ra, trước đây tôi, tình cảm không thể diễn tả được dành cho anh ấy. Dường như luôn tồn tại trong lòng tôi. Nhưng tôi vẫn không dám nói dấu chấm phẩy. Sau khi trở về ngày hôm đó thì sao? Chúng ta vẫn là một đội chơi game. Chỉ là sau khi gặp mặt luôn cảm thấy kỳ lạ. Giữa chúng ta giống như là cách nhau một cái, không có bức tường băng tan chảy. Nhưng không ai muốn đem loại này đặt sự xấu hổ lên bàn. Mỗi lần nhìn thấy nữ đao trong game, đừng với người Nam Mỹ, tất cả đều có một loại kích động không thể giải thích được. Chúng ta rất hợp nhau, sinh ra là một đôi. Ôi chao, bạn vẫn có thể in được, vậy thì phải thế. Lúc đó tôi cảm thấy mình ở bên anh ấy. Thời gian luôn dễ dàng. Vui quá. Ngay cả trái tim nhỏ bé của tôi cũng trở nên mềm mại hơn rất nhiều. Nhưng không lâu, Thiên nữ Doan Tu và Hulu đâu liên kết. Tôi nghĩ đây là phim hoạt hình chúng tôi thích xem khi còn nhỏ. Tôi muốn bảo anh ta lên mạng chơi, nhưng anh ta đột nhiên biến mất. Game cũng không lên mạng, trường học cũng không đến. Tôi đã tìm rất nhiều người để hỏi tin tức, mới biết nhà anh ta xảy ra chuyện. Là đột nhiên. Thật ra tôi cũng không nghĩ tới. Hắn có thể không xa ngàn dặm đến quê tôi tìm tôi. Hôm đó tôi vừa đi ăn trưa ở nhà hàng thức ăn nhanh. Phía sau đột nhiên có người gọi tên tôi Bạch Băng Băng. Tôi nhìn lại. Hắn đứng đó, tóc rối lắm, trên mặt có chút tức giận, bước nhanh đến trước mặt tôi. Làm sao anh tìm được ở đây? Tại sao bạn không lên mạng? Tin nhắn cũng không trả lời, lúc đột nhiên làm tôi buồn cười. Cô có biết tôi sắp chết không? Mày bị làm sao vậy? Nói thật đi. Tôi mở miệng, nhưng không thể nói một lời nào. Hắn nhìn tôi nửa ngày, thở dài, chủ động nắm chặt tay tôi. Tôi biết nhà anh bị tai nạn. Đừng phớt lờ tôi được không? Em lo cho anh. Lúc đó tim tôi đập thình thịch. Này, một thời gian trước, bố tôi bị thương khi làm việc. Nghiêm trọng đấy. Cột trụ trong nhà đột nhiên ngã xuống, thu nhập cũng không còn. Mẹ tôi phải chăm sóc bố tôi ở bệnh viện mỗi ngày. Tôi đã nghĩ hãy quay lại và giúp gia đình chia sẻ một chút áp lực. Vậy bạn cũng nói với tôi một tiếng nhé. Tôi sẽ hiểu. Xin lỗi. Không sao. Bạn đưa tôi đi gặp chú gì đi. Lâu rồi không gặp. Hôm đó tôi đưa anh ấy đi thăm bố mẹ tôi. Bố mẹ tôi rất vui khi gặp anh ấy. Và anh ấy đã ở bên tôi trong suốt cuộc đời đó. Thời gian khó khăn nhất. Sau đó, tình trạng của bố tôi dần được cải thiện. Tôi cũng đã trở lại trường học.
Một ngày nọ, chúng ta sẽ đi dạo trên cây cầu bên cạnh cây liễu. Sau khi trải qua cú sút trước đó, tôi biết tôi còn thấy thế nào với anh ấy. Chỉ thích thôi. Tôi đã nghĩ rất lâu rồi. Cuối cùng vẫn là quyết định nói ra phần thích này trong lòng tôi. Chu Tiểu Hồng làm gì? Tôi đặc biệt cảm ơn anh đã ở bên tôi trong những lúc khó khăn nhất. Ôi, anh nói cái này làm gì? Quan hệ giữa chúng ta là gì? Quan hệ giữa chúng ta là gì? Đây cũng là điều tôi muốn nói với bạn hôm nay. Hai chúng ta quen nhau cũng đã 10 năm rồi. Trường trung học bị bạn học trêu chọc, chúng tôi ở bên nhau. Lần đó, thực ra trong lòng tôi có một chút tình yêu. Bởi vì tôi luôn cảm thấy tôi có một cảm giác khác với anh. Đó hình như là tình yêu giữa nam và nữ, lại giống như sự đồng hành giữa những người bạn thời thơ ấu. Tôi vẫn không thể phân biệt được, cho đến lần cuối cùng bạn đến tìm tôi không xa ngàn dặm, tôi mới nhận ra tình cảm của tôi dành cho bạn đó là loại thích giữa nam và nữ. Vì vậy, tôi muốn nói với bạn, em thích anh. Tôi nghĩ tôi muốn nói với anh, tôi nghĩ mối quan hệ của chúng ta là tình nhân. Khi tôi nói điều này, hắn luôn rất sủng ái nhìn ta mỉm cười hừ. Vậy anh biết không, tại sao tôi lại chơi bóng ma cô gái mới? Không phải là bởi vì nhìn mỉm cười rất mê thành sao? Đó chỉ là một trong những lý do. Còn một cái nữa, vậy là vì sao? Vì hồi trung học cậu thích chơi. Em thích thế nên anh mới đi chơi. Bởi vì em cũng thích anh. Khoảnh khắc đó, gió thổi, lá liễu bay, nụ cười của anh ấy ngọt ngào như đường. Nhiều năm như vậy, ở bên cạnh mình, vẫn là người quen. Hay lắm.